Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ review qua cho anh em về anh chàng gọi là Hoàng Kim Thần Ưng, một trong số những sĩ quan mới được xuất hiện ở trong bản cập nhật 7.0 vừa qua. Ok. Rồi thì anh chàng này là một anh chàng của Liên minh Tự Do, có sở hữu 3 cái thuộc tính là linh hoạt, tấn công ở trên chiến trường và sở hữu khả năng tấn công cực kỳ lớn. Và anh chàng này là một anh chàng của máy chủ 182 ngày. Tức là máy chủ của anh em phải đạt được 182 ngày thì mới có sở hữu được anh chàng này nhé. Về bộ giao diện thiết kế, anh ta thì mình thấy là rất là cool ngầu, vác một quả bazooka rất là lớn và nhìn rất là đẹp nhỉ. Xét về bộ kỹ năng của anh ta thì chúng ta sẽ cùng xem qua một chút. Kỹ năng đầu tiên là kỹ năng chiến thuật. Anh chàng sẽ bắn ra một quả rocket và đưa ra 1500 sát thương, hệ số kỹ năng sĩ quan. Và với mỗi 100mm độ dày của giáp thì nó sẽ đưa thêm 80 cái hệ số sát thương nữa. Tức là nếu như một đơn vị SH của anh em có khoảng độ 500mm độ dày chẳng hạn, cái giáp dày 500 thì nó sẽ là thêm 400 nữa, tổng là 1900. Tức là giáp càng dày thì ăn đam càng lớn. Ok. Rồi, kỹ năng thứ hai là một kỹ năng mà cũng thiên về tấn công. Chúng ta hãy nhìn vào biểu tượng tấn công ở đây. Anh chàng này sẽ búp sát thương cho các đơn vị xe tăng và trực thăng. Chỉ dành riêng cho xe tăng và trực thăng thôi nhé, là lên đến 20%. Tức là nếu như anh chàng này mà bắn vào đơn vị bộ binh thì sẽ không được hưởng về cái phần trăm này. Cái kỹ năng thứ ba là một kỹ năng dạng đặc biệt. Kỹ năng đặc biệt này nó có khả năng là tăng cái 10% cơ hội là gây ra tỷ lệ chí mạng, và khi mà có chí mạng thì chúng ta sẽ đưa lên là 150%, 10% cơ hội. Mình nghĩ nó cũng đâu đó cũng rất là nhiều nhỉ. Và cái kỹ năng thứ ba, kỹ năng thứ tư là kỹ năng mà thiên về phòng thủ. Nó sẽ giúp cho đơn vị quân của anh ta có khả năng là thêm kháng sát thương 15%. Và khi anh ta đang đồn trú ở trong căn cứ thì sẽ có thêm 10% kháng sát thương cho cái căn cứ của chúng ta nữa. Vậy là cái căn cứ của chúng ta cũng sẽ được gọi là cứng cáp hơn nhỉ. Và cái kỹ năng thứ thức tỉnh là một cái kỹ năng mà nó sẽ đưa thêm 20% sát thương cho đòn tấn công bình thường. Tức là đòn bắn bình thường thôi chứ không tính về sát thương kỹ năng sĩ quan. Và cái đòn bắn bình thường này có khả năng là bỏ qua 10% kháng của đối phương, có thể nâng cấp up to lên đến 15% kháng. Tức là mình nghĩ rằng là trong cái tình huống này thì nếu như mà một tập đoàn quân của chúng ta có cùng lúc hai anh chàng này cùng bắn vào một đơn vị thì lúc đó thì chúng ta sẽ được là đáng nhẽ theo lý thuyết là sẽ là 20%, nhưng mà thực tế thì nó chỉ được tăng cường lên đến 15% thôi. Tức là lúc đó nó cũng sẽ có cộng dồn, nhưng cộng dồn chỉ lên đến 15% trừ kháng đi thôi, chứ còn nếu mà nó trừ nhiều quá thì toang nhỉ. Rồi, thế thì cái cảm nghĩ cá nhân của mình đấy là anh chàng này là một anh chàng 182 ngày thì mình nghĩ rằng anh ta rất xứng đáng để đầu tư. Thậm chí nếu như so sánh với cái cô nàng cũng là 182 ngày này là cô nàng Lữ Thần Chiến Tranh thì đâu đó có lẽ là anh chàng kia có vẻ ngon hơn. Ngon hơn tại sao lại ngon hơn là bởi vì như thế này, anh ta nó cực kỳ đa dụng. Đa dụng ở chỗ là anh ta có phần sát thương lên xe tăng hoặc là trực thăng được búp lên rất nhiều. Cái thứ hai là anh ta cũng có cái phần là chí mạng. Cái tỷ lệ chí mạng này nó búp cho chúng ta cái sát thương của chúng ta cực kỳ cao. Và cái thứ ba là anh chàng này cũng có khả năng là tăng cường độ bền và độ cứng cáp cho căn cứ của mình cũng như là các chiếc xe tăng của anh em. Và đơn giản hơn nữa là anh chàng này là anh chàng mà nó cao tơ lại những đơn vị mà có giáp dày hoặc là có kháng sát thương lớn. Đấy, giáp càng dày thì anh ta đia càng lớn và kháng sát thương anh ta cũng trừ đi. Cụ thể là cái phần hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan của anh ta nó có lên đến 1900 và thậm chí là nó còn đâu đó nó còn cao hơn cả cái cô nàng này. Được. Cái này thì mình cũng chưa test đâu, nhưng mình nhẩm với một cái con số và tính toán ra thôi. Ok. Đó, thế thì có lẽ là nếu như mà được thì chúng ta đầu tư vào cả hai cô nàng này với anh chàng kia thì càng tốt, bởi vì cô nàng này nó còn có trừ kháng, giảm kháng của đối phương đi 20% nữa. Đó, và cộng thêm cái trừ kháng từ đòn bắn thường của cái anh chàng này nữa thì quả thực là tuyệt vời.
Còn nếu như trong trường hợp mà anh em cày chay, anh em mà không có nhiều điều kiện, không có nhiều tượng vàng để chúng ta có thể đầu tư, thì anh em có thể là lựa chọn một trong 3 cái kỹ năng này để chúng ta cho các đơn vị khác chúng ta học tập, giống như mình đang có ở đây, là mình lựa chọn mình học cái kỹ năng này để dành cho một đơn vị khác học, bởi vì mình muốn là tấn công lên các đơn vị xe tăng và trực thăng, nó gây được nhiều sát thương lớn. Còn thậm chí nếu như mà anh em đang ở những cái máy chủ là 300 ngày thì chúng ta có thể học cái kỹ năng này. Học cái kỹ năng này để chúng ta đi kèm với cái cô làng là Lữ Thần Công Lý này. Lữ Thần Công Lý này nó cũng có một cái kỹ năng là gây ra tỷ lệ chí mạng, thì lúc đó cái tỷ lệ chí mạng nó sẽ lên đến 25%. 25% cực kỳ lớn anh em ạ. Và tỷ lệ chí mạng này khi mà nó cộng dồn lên, đúng không? Quá lớn. Đó, thế thì nếu như anh em không có điều kiện thì chúng ta cũng có thể chỉ học một cái kỹ năng này lên max skill. Đó, lên 10. Sau đó chúng ta bắt cặp với cô làng Lữ Thần Công Lý để có thể lấy được cái kỹ năng này. Đấy, ví dụ mình cho cái cô làng này học cái kỹ năng mà dạng đặc biệt của anh ta. Đây này. Đấy, thì cái cô làng này sẽ sở hữu cái khả năng là 25%. Quá ngon. Ok. Còn thậm chí nếu như anh em chơi theo trường phái phòng thủ thì chúng ta có thể nâng chiến binh thiết giáp, bởi vì là giai đoạn 182 ngày là chúng ta cũng có cái cô làng chiến binh thiết giáp này rồi. Chiến binh thiết giáp thì chúng ta sẽ có một cái lớp giáp ảo cho đơn vị của chúng ta, cộng thêm với cái căn cứ của anh em. Thì nếu như chúng ta đầu tư vào chiến binh thiết giáp thì chúng ta cũng có thể đầu tư 180 tượng vàng để chúng ta nâng mắc cái kỹ năng này lên và cho chiến binh thiết giáp học. Thì khi đó là cái căn cứ của chúng ta nó sẽ cứng cáp hơn rất là nhiều. Đó, ở cái thời điểm 182 ngày đó nhá. Đó, thế thì anh chàng này mình đánh giá là đúng là cái tên cái thuộc tính của anh ta là anh ta là một anh chàng kỹ năng có kỹ năng linh hoạt. Linh hoạt có nghĩa chúng ta có thể triển khai vào bộ binh, triển khai vào xe tăng, triển khai vào pháo binh, hoặc thậm chí triển khai vào các đơn vị trực thăng nhá. Đó, và cái bộ kỹ năng này mình thấy đánh giá là 3 cái kỹ năng mà chúng ta có thể học này nó đều đáng giá cả, anh em lựa chọn nào cũng được. Và mình nhìn ở đây thì mình thấy rằng là nếu như triển khai cho đơn vị bộ binh để counter lại các đơn vị có giáp thì quả thực là cực kỳ lớn, bởi vì nó cộng dồn thêm cả cái kỹ năng này nữa. Đó, thế thì cũng mong muốn, mình cũng không rõ là đối với việc mà tung ra cái anh chàng này thì bộ binh nó có quay trở lại hay không, thì chúng ta cũng sẽ cùng chờ nhau cùng xem ở trong các cái video clip sau, hoặc là ở trong các chiến trường khác, liệu rằng để bộ binh nó có được sinh ra để counter lại các đơn vị xe tăng hoặc là trực thăng hay không nhá. Còn bây giờ thì ở chiến trường của mình thấy là có rất nhiều đơn vị trực thăng rồi. Đấy, để counter lại xe tăng chiến đấu chủ lực. Ok. Rồi, clip của mình xin phép tạm dừng tại đây. Trước khi mình kết thúc thì mình cũng nhắc lại với anh em câu chốt là anh chàng này là một anh chàng của 182 ngày và anh ta là một cái anh chàng sĩ quan thiên về tấn công. Bạn có thể lựa chọn anh chàng Hoàng Kim Thần Ưng hoặc là Lữ Thần Chiến Tranh để triển khai, tùy thuộc vào lối chơi là anh em đi theo con đường về trực thăng hay là đi theo các con đường về xe tăng hoặc là bộ binh khác. Ngoài ra thì chúng ta cũng có thể đầu tư vào chiến binh thiết giáp, cũng là một trong số những sĩ quan 182 ngày. Thế nên nếu như mà chúng ta đã đầu tư vào những sĩ quan khác thì anh chàng Hoàng Kim Thần Ưng này rất xứng đáng có một trong số các kỹ năng được nâng lên level 5 để dành cho các sĩ quan khác học tập, bởi vì toàn bộ 3 cái kỹ năng này rất là giá trị. Và cụ thể đến 300 ngày là chúng ta cũng có thể cho cái cô nàng Lữ Thần Công Lý này học tập cái kỹ năng của anh ta, được kế thừa rất là lớn, rất là hiệu quả. Ok, rồi, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em. Goodbye.